Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Quỷ Lệ và Kim Bình Nhi đã tìm cách đột nhập vào phần hương cốc nhưng không được, nơi đây canh phòng nghiêm ngặt, còn có đại trận cảnh báo khiến bọn họ suýt chút nữa bị bắt lại. Sau khi thương lượng, cả hai quyết định dẫn dụ đám thuộc hạ đến sau đó bắt cóc một tên để điều tra. Dưới sự uy hiếp cường đại của hai đại ác ma, tên đệ tử phần hương cốc rốt cuộc không chịu được mà khai ra bí mật. Thì ra mắt xích quan trọng của những hồi chuông cảnh báo kia nằm ở trên những chiếc chuông gió treo xung quanh cốc. Nhận được tin này, Quỷ Lệ quyết định đêm nay sẽ lập tức hành động. Kim Bình Nhi sau lần trước bị bắt được Quỷ Lệ cứu đã an phận hơn nhiều. Nghe hắn nói vậy, cô nàng lập tức cúi đầu nói rằng mọi chuyện đều nghe theo sự sắp xếp của hắn. Thời gian rất nhanh trôi qua, đang trong lúc hai người lặng lẽ đứng ở đỉnh núi bên cạnh chuẩn bị đột nhập, thì bỗng phát hiện phần hương cốc bất ngờ có kẻ địch đột kích. Thấy nơi đây trở nên hỗn loạn, Quỷ Lệ quay qua phía nữ nhân bên cạnh lên tiếng nói: "Cô ở lại, ta sẽ thâm nhập vào sâu trong phần hương cốc để dò xét." Kim Bình Nhi trong bóng tối dường như thở dài, lập tức nói: "Cũng được, công tử hãy bảo trọng." Quỷ Lệ ngạc nhiên, hai từ bảo trọng phát ra từ miệng Kim Bình Nhi quả thật nghe lạ tai. Nhưng Kim Bình Nhi trước vẻ mặt của hắn chỉ cười khẽ, thân hình khẽ lướt nhanh, một lúc sau đã biến mất trong màn đêm. Rất nhanh, Quỷ Lệ cùng Tiểu Hôi đã âm thầm lẻn vào trong cốc. Tại nơi cửa cốc vẫn còn huyên náo. Thường ngày, Quỷ Lệ và Kim Bình Nhi đau đầu nhức óc về tiếng chuông báo động. Lúc này dường như có kẻ địch tập kích nên vẫn không ngừng kêu. Hắn đảo mắt nhìn khắp bốn phía, lập tức phi thân hướng về phía căn phòng đằng sau. Đó là nơi mà tiếng chuông không ngừng vang lên, chắc hẳn là vị trí đầu não. Đúng lúc này, Tiểu Hôi đột nhiên chỉ vào góc tường một căn phòng nằm ở phía xa, trong đôi mắt nó đột nhiên phát ra ánh sáng màu vàng quái lạ, ẩn chứa những tia máu đỏ. Quỷ Lệ đương nhiên không hiểu nó nói gì, chỉ lặng lẽ đi về phía căn phòng đó, càng lại gần, nhiệt độ chung quanh lại càng tăng cao. Quỷ Lệ cũng kinh hãi phát giác, phệ huyết châu trong tay hắn bỗng nhiên cũng có phản ứng quỷ dị. Đúng lúc này, nghe có tiếng người nói chuyện, hắn liền núp mình sau tảng đá ẩn thân. Quỷ Lệ nhíu mày, hai người này hắn đã biết từ 10 năm trước, chính là Lý Tuân và Yến Hồng. Lúc này, thanh âm Yến Hồng vang lên: "Sư huynh, bọ quái vật đó vì sao đột nhiên nổi xung với chúng ta?" Lý Tuân nhíu mày, hiển nhiên là cũng không biết lý giải ra sao, nhưng thấy sắc diện gã nghiêm lại, lạnh lẽo nói: "Ta cũng không hiểu vì sao chúng ta đường đường là phần hương cốc, hà tất đối với bọ quái vật phải nhún nhường, hiện tại lại còn phải thỉnh cả thượng quan sư thúc đến, thật là mất mặt." Nghe đến đây, thân ảnh hai người cũng đi xa, Quỷ Lệ cũng không nghe được họ nói cái gì nữa. Hắn cúi đầu nhìn Tiểu Hôi khẽ nói: "Chúng ta có lẽ nên đi xem vị thượng quan sư thúc này là nhân vật thế nào." Rất nhanh, phía trước đoạn đường dẫn tới trọng địa trong cốc có một quỷ ảnh lướt qua. Một lúc sau, Quỷ Lệ dừng lại trước một tảng đá có 4 chữ huyền hỏa trọng địa, 2 chữ huyền hỏa khiến hắn hơi do dự dừng cước bộ. Nhưng rất nhanh, hắn đã khôi phục lại trạng thái thanh tỉnh, tiến vào sâu bên trong. Đập vào mắt Quỷ Lệ là một tế đàn như bị ngọn lửa thiêu đốt. Hắn từng bước thận trọng đi lên tế đàn. Lúc này, sức nóng xung quanh đã tăng lên rất nhiều, tựa như nơi mỗi bước chân đặt xuống không phải là những bậc đá đỏ kia nữa, mà là những tấm than đang nóng bỏng rừng rực. Cũng trong lúc này, tại lối vào của phần hương cốc, máu đã chảy thành sông, những tiếng gào thét từ hơn trăm người ngư nhân man tộc cao to lực lưỡng, thịnh nộ cực điểm, mang theo những loại binh khí cổ quái không ngừng giao đấu với đệ tử phần hương cốc. Tuy trên khung cảnh hiện lên rất đội kinh hoàng, đầy lũ ngư nhân hung ác không cùng, nhưng tình hình vẫn đang được bên phía phần hương cốc dần dần làm chủ được. Đúng lúc này, một luồng kinh khí đánh ra khiến đám ngư nhân kinh hãi kêu lên, đồng thời đệ tử phần hương cốc nhất thời kinh ngạc, lần lượt quỳ rạp xuống đất cung kính hô lên: "Thượng quan sư bá!" Bên phía ngư nhân, tất cả đều chấn động toàn thân, cử một người ra nói chuyện với vị đại nhân vật vừa đến. Lúc này, người phiên dịch cũng có mặt. Thượng quan Sách chủ động lên tiếng: "Các ngươi vì sao mà tấn công vào dương cốc chúng ta, coi nơi này là trốn không người ư?" Ngư nhân mặt hiện vẻ dữ tợn đáp: "Tộc trưởng của chúng ta gặp gỡ với người bên ngươi rồi bị hạ sát, các ngươi chỉ nói tìm không được hung thủ. Rõ ràng là do các người làm. Ngư nhân man tộc chúng ta tuy rằng không phải là đối thủ của các người, nhưng thả liều mạng cũng phải báo thù cho tộc trưởng." Lý Tuân đứng bên cạnh thấy thượng quan Sách cúi đầu trầm mặc, liền nghi vấn hỏi: "Lúc ta rời khỏi đây, tình thế chẳng phải đã ổn định rồi sao?" Hai bên đối đầu, ngư nhân cũng không hề có ý động thủ, để đợi cốc chủ chúng ta ra nói chuyện, tại sao đột nhiên lại đánh nhau thế này? Một tên cúi đầu đáp: "Bọn đệ tử cũng lấy làm lạ, vốn dĩ đang yên lành, tuy rằng có chút căng thẳng, nhưng đôi bên đều không có ý định tiếp tục độc thủ. Không ngờ phía ngư nhân tự dưng có tiếng kêu thảm, bên ngoài có một ngư nhân không biết tại sao mà ngã xuống, vậy là cả đám ngư nhân lập tức xông lên." Hiển nhiên, kẻ ra tay không ai khác chính là Kim Bình Nhi. Đến đây thì cũng hết tập 40 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.